Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao có những điều ước bạn cầu xin mãi mà vẫn chưa thành? Vì sao có những giai đoạn bạn cảm thấy như vũ trụ đột nhiên im lặng? Không hồi đáp, không tín hiệu, không bất kỳ dấu hiệu nào. Thật ra, sự im lặng ấy không phải là sự từ chối, không phải là sự bỏ rơi, mà là một dạng kiểm tra tần số. Bởi vì mọi điều ước, mỗi manifest, mỗi mong cầu trong lòng bạn đều cần một phiên bản sẵn sàng của chính bạn. Vũ trụ sẽ không đưa cho bạn điều mà bạn chưa đủ sức nắm giữ, nhưng vũ trụ cũng chưa bao giờ quên điều mà bạn đã gửi đi. Và đôi khi, những chậm trễ, những thử thách, những vòng lặp cảm xúc mà bạn đang trải qua không phải để làm bạn nản lòng, mà để kiểm tra xem niềm tin của bạn có thật sự vững vàng hay không. Bởi vì mỗi lần bạn kiên định, tần số của bạn lại nâng lên một tầng, và điều bạn mong muốn lại tiến gần bạn thêm một bước. Vũ trụ luôn kiểm tra niềm tin trước khi trao quà, là bí mật mà các bậc giác ngộ đều biết. Có một quy luật mà bất kỳ ai bước qua cửa ngõ thức tỉnh đều phải hiểu. Vũ trụ không trao điều ước khi bạn muốn, mà trao khi bạn trở thành người có thể giữ được điều đó. Chúng ta thường nghĩ điều ước được đáp lại nhờ vận may, nhờ nhân duyên hoặc nhờ tha lực. Nhưng sự thật rất khác. Vũ trụ không phải một ông thần bắn phát. Vũ trụ là một cơ chế thông minh, và cơ chế đó luôn kiểm tra mức độ sẵn sàng của bạn. Giống như việc bạn không trao một thanh kiếm năng lượng cho một đứa trẻ chưa học cách cảm nó, vũ trụ sẽ không trao điều gì vượt quá giới hạn an toàn của tâm thức bạn. Và vì vậy, trước bất kỳ điều ước nào trở thành sự thật, bạn luôn trải qua bài kiểm tra niềm tin. Bài kiểm tra niềm tin là gì? Đó không phải là sự trừng phạt, không phải chướng ngại, không phải sự phủ nhận. Đó là bước xác nhận tần số. Vũ trụ kiểm tra xem bạn thực sự tin điều mình mong muốn, hay bạn chỉ mong nhưng nghi ngờ. Bạn đang ở tần số thiếu hay tần số đủ? Bạn hành động như người đã có hay như người chưa có? Bài kiểm tra thường xuất hiện dưới những dạng sau. Những sự trì hoãn bất ngờ. Khi bạn kỳ vọng mọi thứ phải đến ngay lập tức, vũ trụ giữ lại để xem bạn có rung động trong thiếu thốn hay không. Những thử thách đầy bạn về nỗi sợ cũ, không phải để làm bạn đau đớn, mà để xem bạn có chọn niềm tin mới hay nỗi sợ cũ. Những dấu hiệu ngược chiều với điều ước. Khi bạn muốn tình yêu, bạn có thể gặp sự cô đơn hơn. Khi bạn muốn giàu, bạn có thể trải qua những ngày tháng khó khăn hơn. Không phải để cản trở, mà để hỏi, bạn có thực sự tin điều mình mong muốn, kể cả khi vẻ ngoài của thực tại đang đi ngược lại. Đó gọi là kiểm tra tần số niềm tin. Vì sao điều ước chưa đến? Không phải vì bạn yếu kém, không phải vì bạn sai, không phải vì vũ trụ không nghe, mà vì bạn chưa thành người tương xứng với điều ước. Ví dụ, bạn muốn một tình yêu sâu sắc, nhưng trái tim bạn vẫn đầy sợ hãi. Bạn muốn sự giàu có, nhưng bạn vẫn tin mình nhỏ bé và thiếu giá trị. Bạn muốn một bước ngoặt cuộc đời, nhưng bạn không dám rời khỏi vùng an toàn. Vũ trụ đơn giản chỉ phản ánh. Khi bạn trở thành phiên bản xứng đáng của điều ước sẽ tự chạy về phía bạn. Không cần ép, không cần đuổi theo, không cần cầu xin. Bản chất thật của kiểm tra niềm tin. Đây là điều ít người biết. Bài kiểm tra xuất hiện ngay khi điều ước đã chuẩn bị được gửi đến. Nó không xảy ra trước khi điều ước thành hình. Nó xảy ra ngay sát thời điểm bạn sắp nhận. Giống như thời tiết trước bình minh thường lạnh hơn, giống như bài kiểm tra cuối kỳ trước kỳ nghỉ dài. Bài kiểm tra là dấu hiệu điều bạn cầu đang đến gần. Vì vậy, nếu bạn đang cảm thấy nhiều thử thách hơn, nhiều sự trì hoãn hơn, nhiều cảm xúc bị kích hoạt hơn, nhiều nghi ngờ hơn, hãy bình tĩnh. Bạn không sai đường, bạn sắp bật sang tần số mới. Bài kiểm tra niềm tin là của cuối cùng. Điều ước chỉ thành sự thật khi bạn sẵn sàng quy luật của sự trở thành. Bạn không thu hút điều mình muốn, bạn thu hút điều mà cảm xúc bạn phát ra. Vũ trụ vận hành bằng tần số, và tần số được tạo ra từ niềm tin, cảm xúc, sự sẵn sàng nội tại, mức độ trưởng thành tâm linh. Khi bạn muốn một điều gì đó, bạn chỉ đang ở tầng mong cầu. Nhưng khi bạn trở thành người sống trong trạng thái của điều đó, vũ trụ lập tức phản hồi. Bạn không thể muốn sự giàu có, nhưng sống trong lo sợ nghèo. Bạn không thể muốn tình yêu, nhưng rung động trong tổn thương chưa lành. Bạn không thể muốn bình an, nhưng mang trong mình sự hỗn loạn chưa được nhìn nhận. Điều ước không chạy theo lời nói, điều ước chạy theo tần số. Khi bạn chưa sẵn sàng, vũ trụ giữ lại điều ước để bảo vệ bạn. Đây là sự thật có tính chất giải phóng, không có điều ước nào bị từ chối.
chỉ có điều ước bị trì hoãn đến đúng thời điểm. Ví dụ, nếu bạn chưa xử lý nỗi sợ bị bỏ rơi, tình yêu mới đến quá sớm sẽ khiến bạn tự hủy. Nếu bạn chưa học cách giữ tiền, sự giàu có đến quá nhanh sẽ khiến bạn hoảng loạn. Nếu bạn chưa đủ bản lĩnh, một cơ hội lớn sẽ biến thành áp lực lớn. Vũ trụ không bao giờ muốn bạn tổn thương, nên vũ trụ không trao điều gì vượt quá khả năng dụng chữa của bạn. Bạn phải đủ sáng, đủ vững, đủ hiểu, đủ mở, đủ tin, thì điều ước mới kết nối được với bạn. Thời khắc điều ước bắt đầu thành hình, một điều kỳ lạ nhưng luôn đúng. Điều ước của bạn bắt đầu thành sự thật từ khoảnh khắc bạn hành xử như người đã có nó. Không phải lúc bạn cầu xin, không phải lúc bạn nôn nóng, không phải lúc bạn lo lắng, mà khi bạn sống như người đã được yêu, quyết định như người đã có giá trị, hành động như người đã tự do, suy nghĩ như người đã thành công, cảm nhận như người đã đủ đầy. Đó chính là sự sẵn sàng sâu bên trong. Dấu hiệu bạn đã thật sự sẵn sàng. Bạn biết điều ước sắp thành hiện thực khi bạn không còn đuổi theo nó. Bạn cảm thấy bình an dù nó chưa tới. Bạn không còn nghi ngờ giá trị của chính mình. Bạn hiểu mình xứng đáng. Bạn không bị kích hoạt bởi những thử thách cũ. Niềm tin mới đã ổn định bên trong bạn. Bạn hành động tự tình yêu, không phải tự sợ hãi. Năng lượng bạn tỏa ra giống như người đã có điều đó. Đây gọi là điểm hòa tần số. Khi bạn chạm đến điểm này, điều ước không còn là một khả năng, nó trở thành một sự tất yếu. Lý do điều ước chỉ thành sự thật khi bạn sẵn sàng, bởi vì bạn không nhận điều ước, bạn trở thành điều ước. Điều bạn đang tìm kiếm cũng đang tìm bạn, nhưng nó chỉ nhận ra bạn khi bạn tỏa ra tần số tương xứng. Vì vậy, vũ trụ không chậm, điều ước không biến mất, con đường không sai, chỉ là bạn đang được chuẩn bị để giữ món quà đó một cách trọn vẹn, an toàn và bền vững. Bài kiểm tra thứ nhất là sự kiên nhẫn, cánh cửa đầu tiên mà vũ trụ đóng lại trước khi mở ra. Có một sự thật mà những linh hồn đang thức tỉnh đều phải bước qua. Vũ trụ không trao điều bạn muốn ngay khi bạn muốn. Vũ trụ trao nó khi bạn trở thành người xứng đáng để giữ điều đó. Và bài kiểm tra đầu tiên luôn luôn là sự kiên nhẫn. Vũ trụ trì hoãn không phải để trừng phạt bạn, mà để chuyển hóa bạn. Bạn mong chờ một sự thay đổi, bạn cầu nguyện, bạn đặt ý định, bạn hình dung, nhưng không có gì xảy ra. Thật ra có, nhưng nó đang diễn ra ở tầng năng lượng trước khi xuất hiện ở tầng vật lý. Vũ trụ có một quy luật, mọi điều ước đều cần thời gian để đồng bộ hóa với phiên bản tương lai của bạn. Nếu bạn muốn một tình yêu sâu sắc, một tài chính tự do, một công việc trọn ý nghĩa, một sự chữa lành tận gốc, thì điều đầu tiên vũ trụ làm không phải là đưa nó đến, mà là đưa bạn vào hành trình để trở thành người đủ tần số để nhận. Và hành trình đó luôn bắt đầu bằng cảm giác chờ đợi để nhìn thấy bạn có thật sự tin điều bạn đã yêu cầu hay không. Kiên nhẫn là bài kiểm tra nặng nhất, nhưng cao quý nhất. Vì sao? Vì nó đánh vào những điểm yếu sâu nhất của con người. Nỗi sợ không đủ, nỗi lo bị bỏ rơi, nỗi bất an rằng mình không xứng đáng, sự thiếu tin tưởng vào điều vô hình. Khi bạn cầu điều gì đó và nó không đến ngay, bạn ngã sẽ hỏi, liệu mình có sai bước nào không? Có lẽ điều này không dành cho mình. Sao người khác có mà mình không có? Có phải mình không xứng đáng? Và đây chính là điểm vũ trụ muốn nhìn thấy. Bạn tin vào điều bạn mong muốn hay bạn tin vào nỗi sợ của mình? Nếu bạn lung lay, bài kiểm tra lặp lại. Nếu bạn kiên định, cánh cửa tiếp theo mở ra. Ví dụ, khi mong muốn thành hiện thực chậm hơn bạn nghĩ, hãy tưởng tượng bạn cầu xin một tình yêu sâu sắc, trọn vẹn, một soul connection thật sự. Bạn nghĩ vũ trụ sẽ đưa người đó đến ngay? Không. Vũ trụ sẽ để bạn ở một giai đoạn cô đơn, để bạn đối diện những mảnh vỡ chưa lành, để bạn học cách yêu bản thân trước, để bạn xóa bỏ kỳ vọng sai, để bạn rung động đúng tần số của linh hồn bạn. Cho đến khi bạn sẵn sàng, người đó xuất hiện tự nhiên như hơi thở. Giống như cây muốn chở hoa thì trước đó phải đâm rễ thật sâu. Kiên nhẫn chính là giai đoạn đâm rễ. Cách vượt qua bài kiểm tra kiên nhẫn, bạn vượt qua bài kiểm tra này khi bạn ngừng hỏi bao giờ. Thay vào đó, bạn bắt đầu hỏi mình cần trở thành ai để xứng đáng với điều đó. Bạn không còn nôn nóng mà tin tưởng, bạn không còn bám víu mà buông lỏng. Bạn cảm nhận điều ước như đã xảy ra trong năng lượng. Bạn không còn sợ điều đó không đến nữa.
Khi bạn đạt đến điểm này, điều ước bắt đầu chuyển động. Vũ trụ luôn nhìn vào tần số của bạn, không phải lời cầu xin của bạn. Bài kiểm tra thứ 2, sự can đảm. Bạn có dám bước vào đúng điều bạn ước không? Hầu hết mọi người nghĩ rằng họ sẵn sàng cho điều họ mong muốn, nhưng khi vũ trụ gửi cơ hội đến, họ trốn. Chính vì vậy, bài kiểm tra thứ 2 là bạn có đủ can đảm bước vào điều bạn đã cầu xin không? Thực tế phũ phàng, nhiều người mong điều mới nhưng bám chặt cái cũ. Bạn muốn tình yêu mới nhưng vẫn nắm chặt người cũ, công việc mới nhưng sợ nghỉ việc, cuộc sống tự do nhưng sợ rồi vùng an toàn, sự giàu có nhưng lo sợ rủi ro, sự chữa lành nhưng sợ đối diện nỗi đau. Vũ trụ không thể đưa hai dòng năng lượng trái ngược vào cuộc đời bạn cùng lúc. Nếu bạn muốn bước sang chương mới của cuộc đời, bạn phải dám khép lại chương cũ. Vũ trụ luôn hỏi, bạn có dám lựa chọn linh hồn của mình thay vì nỗi sợ không? Vũ trụ không đưa cơ hội hoàn hảo, mà đưa cơ hội yêu cầu bạn trở nên mạnh mẽ hơn. Điều bạn mong muốn sẽ đến dưới dạng một thử thách. Bạn muốn tình yêu. Vũ trụ đưa đến một người khiến bạn phải học cách mở lòng lại. Bạn muốn thịnh vượng. Vũ trụ gửi đến cơ hội khiến bạn phải bước khỏi vùng an toàn. Bạn muốn chữa lành. Vũ trụ đưa bạn đối diện người kích hoạt vết thương cũ của bạn, không phải để làm bạn đau đớn, mà làm bạn mạnh hơn để xứng đáng với điều bạn mong muốn. Giống như muốn mang áo khoác mới thì phải dám cởi áo cũ ra. Nỗi sợ là của ảo giác. Bước qua nó, bạn gặp điều ước. Bí mật ở đây là điều bạn thật sự muốn luôn nằm ngay phía sau điều bạn sợ nhất. Sợ bị tổn thương, tình yêu mới, sợ thay đổi, bước ngoặt cuộc đời, sợ thất bại, thành công, sợ bị từ chối, kết nối linh hồn, sợ rồi bỏ cái cũ, con đường đúng định mệnh. Vũ trụ không kiểm tra bạn để cản trở bạn, mà kiểm tra để chắc chắn rằng bạn sẽ không tự hủy những điều tốt đẹp khi chúng đến. Cách vượt qua bài kiểm tra can đảm. Bạn vượt qua bài kiểm tra khi bạn hành động dù tim run, bạn chọn con đường linh hồn thay vì con đường an toàn, bạn không để nỗi sợ quyết định cuộc đời, bạn dám đóng những cánh cửa không còn thuộc về bạn, bạn dám yêu, dám tin, dám sống thật. Khi bạn dám bước qua thử thách, vũ trụ thì thầm, cuối cùng con đã sẵn sàng. Và điều ước bắt đầu mở đường chạy đến bạn. Khi bạn hiểu được cơ chế thật sự của vũ trụ, bạn sẽ không còn sợ sự trì hoãn, không còn sợ thử thách, không còn sợ những ngày mọi thứ im lặng, bởi vì bạn biết sự im lặng chính là lúc điều ước được chuẩn bị. Và những thử thách chính là bằng chứng rằng bạn đang đến rất gần tần số mà bạn đã cầu xin. Hãy nhớ điều này, vũ trụ không bao giờ lấy đi điều dành cho bạn. Vũ trụ chỉ bỏ đi những gì không xứng với bạn nữa, điều bạn muốn bạn. Và khi bạn sẵn sàng, nó sẽ chạy đến theo cách đẹp đẽ nhất. Vậy nên, hãy bước tiếp, hãy tin tiếp, hãy trở thành phiên bản mà điều ước của bạn có thể nhận ra. Vì khi bạn thay đổi tần số, toàn bộ vũ trụ sẽ xoay chiều để gặp bạn. Comment, tôi sẵn sàng đón nhận, để vũ trụ biết bạn đã sẵn sàng. Và chia sẻ video này cho những người bạn yêu thương đang cần nó nhất.